Tiếp tục diễn biến trên chiến trường Đông Âu, các cuộc giao tranh giữa Nga và Ukraine tiếp tục diễn ra khốc liệt tại các địa điểm chiến lược, trong đó có thành phố Bakhmut ở Donetsk. Trong thông báo mới đây, Nga tuyên bố đã giành ưu thế tại chiến địa này, cũng như khiến Ukraine tổn thất về người lẫn thiết bị quân sự. Ở diễn biến khác, mới đây Chủ tịch EC, bà Ursula von der Leyen đã đăng tải số binh lính và dân thường Ukraine thiệt mạng trong xung đột trên mạng xã hội, rồi vội vã xóa đi. Phía Nga đã mô tả đây là động thái tự vả vào mặt mình và ví EU là tiểu bang thứ 51 của Mỹ. Trong khi đó, một cuộc thăm dò gần đây cho thấy nhiều người Trung Quốc cho rằng hoạt động quân sự đặc biệt của Nga là hành động tự vệ trước NATO. Theo tình báo Nga, Ba Lan đang thực hiện kế hoạch sáp nhập một số vùng lãnh thổ của Ukraine. Các tin tức quốc tế đáng chú ý khác. Lầu Năm Góc nói Bắc Kinh không muốn Mỹ can thiệp vào quan hệ của Trung Quốc với Ấn Độ. Trong khi đó, Mỹ tiếp tục cảnh báo Thổ Nhĩ Kỳ về chiến dịch quân sự ở Syria. Mới đây, phe Dân Chủ tại Hạ viện Mỹ có lãnh đạo da màu đầu tiên. Nhà Biden thắp sáng cây thông Noel khai màn mùa lễ Giáng sinh. Ở Anh, vua Charles mở cửa trung tâm chào đón người tị nạn Ukraine. Cố vấn Hoàng gia Anh từ chức sau phát ngôn phân biệt chủng tộc. Huyền thoại bóng đá Pele nhập viện theo dõi sức khỏe. Bánh mì Pháp lọt vào danh sách di sản văn hóa thế giới. Phần cuối chương trình hãy đến Sudan để tìm hiểu về nỗ lực bảo tồn trang sức Meroitic truyền thống của nước này trước hàng nhập khẩu giá rẻ. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thế giới hôm nay. Phần đầu chương trình sẽ là những cập nhật đáng chú ý diễn ra trên chiến trường Ukraine trong ngày qua. Thưa quý vị, trong khi Ukraine kiểm soát lại được Kherson và đang cố gắng duy trì các đợt phản công ở nhiều khu vực nhằm giữ vững ưu thế trên chiến trường vào những tháng mùa đông sắp tới, thì quân đội Nga tiếp tục không kích nhằm vào cơ sở hạ tầng năng lượng để làm giảm sức chiến đấu của lực lượng chính quyền Kiev. Song song với đó, các đơn vị Nga cũng tiến công để giành quyền kiểm soát các vị trí chiến lược quan trọng, trong đó điển hình là thành phố Bakhmut ở Donetsk. Giữa lúc quân đội hai bên giao tranh bất phân thắng bại tại chiến địa này, vừa qua Bộ Quốc phòng Nga đã đưa ra báo cáo cập nhật những bước tiến mới nhất của quân đội nước này ở khu vực phía Bắc Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng. Đáng chú ý, lực lượng Nga đã kiểm soát được những địa điểm xung quanh thành phố chiến lược Bakhmut. Trong cuộc họp giao ban ngày 30 tháng 11, Bộ Quốc phòng Nga cho biết các khu định cư ở Belogorovka và Percy Chapniva thuộc Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng đã được quân đội Moscow quản lý. Sau một số trận giao tranh, 50 quân nhân Ukraine đã thiệt mạng, 4 xe chiến đấu bọc thép, 3 hệ thống pháo tự hành và 6 phương tiện khác đã bị phá hủy. Ngôi làng Belogorovka nằm cách thành phố Bakhmut 20 km về phía đông bắc, còn làng Percy Chapnia cách Bakhmut 12 km về phía nam. Cùng ngày, Bộ Quốc phòng Nga tiếp tục tuyên bố đã giải phóng thêm làng Andriivka ở gần thành phố Bakhmut. Ngoài ra, người đứng đầu chính quyền Donetsk tự xưng, ông Denis Pushilin nói với đài truyền hình Russia 24, quân đội Nga đã tiến vào làng Kodiomovka gần đó. Theo ông Pushilin, tất cả những vị trí này đều nằm trên tuyến tiếp tế quan trọng cho căn cứ của lực lượng Kiev tại thành phố Bakhmut. Quân đội Nga có thể giữ đà tiến công đến đường cao tốc Artemov và cắt đứt hoàn toàn con đường tiếp tế của Ukraine. Hồi tháng 2, Điện Kremlin đã công nhận Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng và Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng ở vùng Donbass là hai quốc gia độc lập, đồng thời yêu cầu Ukraine tuyên bố là một nước trung lập và sẽ không bao giờ tham gia vào bất kỳ khối quân sự nào của phương Tây. Đến cuối tháng 9, Tổng thống Putin tiếp tục sáp nhập 4 vùng Donetsk, Luhansk, Zaporizhia và Kherson của Ukraine vào Liên bang Nga qua các cuộc trưng cầu dân Ý, và điều này đã vấp phải làn sóng phản đối gay gắt từ chính quyền Kiev, phương Tây và cả Liên Hợp Quốc. Thưa quý vị, ở Ukraine tuyết rơi ngày càng nhiều, nhiệt độ cũng vì thế mà ngày càng thấp, có nơi xuống dưới 0 độ C. Trong bối cảnh đó, các binh sĩ Ukraine đã được trang bị quần áo và túi ngủ chuyên dụng trong mùa đông để chống chọi với giá lạnh. Reuters phỏng vấn những người Ukraine đang làm nhiệm vụ tại vùng Donbass ở miền Đông cho biết, chỉ huy đơn vị của họ đang phân phát các quần áo, thiết bị phù hợp. Một chỉ huy pháo binh giới thiệu về áo khoác giúp binh lính ngụy trang trong mùa đông của quân đội Ukraine. Người này nói chiếc áo có lớp giữ ấm có thể tách rời, trong khi bề bên ngoài được làm bằng chất liệu chống thấm nước. Mưa lớn, tuyết rơi dày và nhiệt độ giảm đang tạo ra những thách thức lớn cho hàng chục nghìn binh lính của cả Ukraine và Nga đang đối đầu trong cuộc xung đột đã kéo dài hơn 9 tháng và chưa có dấu hiệu kết thúc.
Thưa quý vị, tỷ phú Elon Musk lần đây đã thu hút sự quan tâm của truyền thông sau khi đưa ra đề xuất nhằm giải quyết xung đột ở Ukraine. Cụ thể, người đàn ông giàu nhất thế giới cho rằng Ukraine nên nhượng bộ và duy trì thái độ trung lập, không tham gia tổ chức nào của phương Tây. Mới đây, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã công khai chỉ trích đề xuất này. Trong bài phát biểu qua video tại một sự kiện của New York Times hôm 30 tháng 11, Tổng thống Zelensky đã có những bình luận liên quan đến tỷ phú Elon Musk rằng tôi nghĩ ai đó đã tác động đến ông ấy hoặc ông ấy tự đưa ra những nhận định thông qua cách nào đó. Tuy nhiên, trước khi nói về cách chấm dứt cuộc xung đột, ông ấy hãy xem xét ai đã bắt đầu và đến Ukraine, tự mình chứng kiến những gì Nga đã làm ở đây, nhà lãnh đạo Ukraine nhấn mạnh. Hồi tháng 10, Elon Musk đã làm dấy lên làn sóng tranh cãi khi đăng tải đề xuất giải quyết xung đột ở Đông Âu, gồm Ukraine thừa nhận bán đảo Crimea thuộc Nga và đảm bảo nguồn cung nước ngọt cho khu vực này, đồng thời tổ chức lại các cuộc trưng cầu dân Ý sáp nhập 4 tỉnh Ukraine vào Nga dưới sự giám sát của Liên Hợp Quốc, và cuối cùng là chính quyền Kiev cam kết giữ vị thế trung lập. Vào thời điểm đó, Tổng thống Zelensky đã mỉa mai đề xuất trên, trong khi Điện Kremlin bày tỏ thái độ hoan nghênh. Cũng liên quan đến Twitter, mới đây, Ủy viên châu Âu về thị trường nội bộ ông Thierry Breton đã yêu cầu Liên minh châu Âu kiểm duyệt Twitter chặt chẽ hơn sau khi tỷ phú Elon Musk cam kết điều hành nền tảng mạng xã hội này một cách minh bạch và không can thiệp vào các cuộc bầu cử. Thậm chí, ông Breton còn cảnh báo Twitter có thể bị cấm vĩnh viễn ở EU nếu không tuân thủ luật của khối. Hôm 30 tháng 11, ông chủ mới của Twitter đã đăng tải dòng trạng thái khẳng định Twitter đã làm mất niềm tin và sự an toàn trong một thời gian rất dài và đã từng can thiệp vào các cuộc bầu cử. Twitter 2.0 sẽ hiệu quả, minh bạch và công bằng hơn rất nhiều. Sau đó, Ủy viên Breton đã lên tiếng hoan nghênh Twitter 2.0 của Elon Musk và cho rằng phiên bản Twitter này có thể tuân thủ đạo luật dịch vụ kỹ thuật số DSA của Liên minh châu Âu sẽ có hiệu lực vào năm 2024. Ông Breton nói thêm, nền tảng mạng xã hội này phải kiểm soát nội dung và giải quyết những thông tin sai lệch. Tuy nhiên, theo Financial Times, Ủy viên EU đang đe dọa nhà tài phiệt nước Mỹ bằng lệnh cấm vĩnh viễn nếu Twitter không tuân thủ các yêu cầu của khối EU, trong đó bao gồm không khôi phục tài khoản của những người dùng bị cấm, tích cực giải quyết thông tin sai lệch và kiểm duyệt chặt chẽ vào năm tới. Theo nguồn tin của Financial Times, ông Elon Musk cũng đồng tình với các điều kiện của DSA và cho rằng chúng nên được áp dụng trên toàn thế giới. Ông chủ Tesla đã mua lại Twitter với giá 44 tỷ đô la Mỹ và chính thức nắm quyền sở hữu công ty truyền thông mạng xã hội này vào ngày 27 tháng 10, còn DSA được thông qua hồi đầu năm nay. Liên minh châu Âu đã yêu cầu các nền tảng mạng xã hội lớn phải kiểm duyệt nội dung, những thông tin không đúng sự thật hoặc bất kỳ thông tin nào mà EU cho là sai. Một số tin tức đáng chú ý khác liên quan đến xung đột ở Đông Âu. Mới đây, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen đã đăng tải một dòng tweet đề cập đến số thương vong của Ukraine, nhưng lại vội vàng xóa đi ngay sau đó. Bình luận về động thái này, cựu Tổng thống Nga Dmitry Medvedev đã chế nhạo, gọi đây là một hành động tự bêu xấu, đồng thời ví EU là tiểu bang thứ 51 của Mỹ. Chia sẻ trên Twitter, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Liên bang Nga, ông Dmitry Medvedev nói, rõ ràng bà Ursula von der Leyen đã bị các cấp trên của mình ở Washington chỉ mặt. Thật nhục nhã, làm gì có EU, chỉ có tiểu bang thứ 51 của Mỹ. Bình luận được ông Medvedev đưa ra sau khi Chủ tịch EC, bà Ursula von der Leyen nói rằng 100.000 binh sĩ Ukraine và 20.000 dân thường đã thiệt mạng kể từ khi xung đột nổ ra. Thế nhưng sau đó bài đăng đã biến mất và được thay thế bằng một phiên bản khác không có các số liệu nêu trên. Người phát ngôn EC bà Dana Spinen giải thích rằng con số mà Chủ tịch EC đưa ra được ước tính từ các nguồn và bao gồm tất cả những người thiệt mạng và bị thương trong xung đột. Nữ quan chức cũng cảm ơn các cá nhân đã chỉ ra những điểm không chính xác trong bài phát biểu ban đầu của bà von der Leyen. Trong khi đó, Ukraine đã phản ứng gay gắt trước động thái của nữ Chủ tịch EC. Ông Sergei Nikiforov, người phát ngôn của Tổng thống Ukraine, nói rằng những thông tin nhạy cảm như vậy chỉ nên được công khai bởi các quan chức cấp cao của nước này. Trong khi đó, theo kết quả của một cuộc khảo sát do Tập đoàn Truyền thông Quốc tế Trung Quốc CICG đồng thực hiện, gần 40% công dân Trung Quốc cho rằng hoạt động chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga trên lãnh thổ Ukraine là hành động tự vệ của Moscow trước sự bành trướng về phía đông của Liên minh quân sự NATO, thông tin được hãng thông tấn TASS đăng tải. Kết quả cụ thể của cuộc thăm dò là 39,5% người Trung Quốc được hỏi tin rằng hoạt động quân sự của Moscow là để tự vệ trước việc NATO mở rộng sức mạnh ảnh hưởng về phía Đông Âu.
29% cho rằng hành động của Moscow là không đúng, nhưng vẫn cần phải xét đến những lý do mà Nga giải thích vì sao lại phát động chiến dịch này. Và chỉ 21% số người được hỏi còn lại hoàn toàn phản đối hành động của Điện Kremlin trên lãnh thổ của Ukraine. Tổ chức tư vấn Genron NPO có trụ sở tại Nhật Bản cũng thực hiện một cuộc khảo sát tương tự ở quốc gia này. Kết quả có sự đối lập khá lớn so với ở Trung Quốc. Cụ thể, 73% người Nhật Bản được hỏi hoàn toàn phản đối chiến dịch quân sự của Điện Kremlin ở Đông Âu. 10% cho rằng hành động này là sai, nhưng cũng nên xét đến những yếu tố thúc đẩy Moscow tiến hành hoạt động quân sự. Và chỉ 1% tin rằng Nga đang bảo vệ chủ quyền trước sự bành trướng của NATO. Cả hai cuộc thăm dò này đều được tiến hành từ tháng 7 đến tháng 9, với 1.000 người được khảo sát ở Nhật Bản và 1.528 người được hỏi ở các thành phố lớn của Trung Quốc, trong đó có cả Bắc Kinh và Thượng Hải. Ở một diễn biến khác, Giám đốc Cơ quan Tình báo Đối ngoại của Nga, ông Sergei Naryshkin, vừa tiết lộ rằng Ba Lan sẽ đưa ra tuyên bố chính thức về việc sáp nhập các vùng ở phía Tây Ukraine và chính quyền WhatsApp đã chuẩn bị đủ cơ sở và lý do chính đáng cho động thái này. Trong một cuộc phỏng vấn với hãng truyền thông RIA Novosti hôm 30 tháng 11, ông Naryshkin cho biết đã nhận được tin tình báo về việc Ba Lan có kế hoạch đệ trình yêu cầu Ukraine bồi thường cho vụ thảm sát Volhynia năm 1943. Năm đó, khoảng 100.000 người Ba Lan đã bị nhóm người theo chủ nghĩa dân tộc và quân nổi dậy ở Ukraine sát hại. Theo ông Naryshkin, kế hoạch của Ba Lan là tìm kiếm hậu duệ của những người đã thiệt mạng vào năm 1943. Đồng thời, Tổng thống Andrzej Duda cũng đang chỉ đạo các cơ quan truyền thông Ba Lan đưa tin theo hướng WhatsApp sẽ thu thập những vùng lãnh thổ vốn dĩ thuộc về Ba Lan. Ông Naryshkin cũng lưu ý, WhatsApp tin đây là sự đền bù hào phóng đối với việc Ba Lan cung cấp hỗ trợ quân sự cho Kiev trong cuộc xung đột đang diễn ra với Moscow. Từ sự kiện Nga sáp nhập 4 vùng lãnh thổ của Ukraine hồi cuối tháng 9, WhatsApp có kế hoạch thực hiện trưng cầu dân ý để sáp nhập các vùng lãnh thổ phía Tây Ukraine, bao gồm khu vực Lviv, Ivano-Frankov và Ternopil. Tháng trước, Bộ Ngoại giao Nga đã công bố danh sách các khoản bồi thường mà quốc gia này yêu cầu Đức thực hiện để bù đắp cho những gì đã diễn ra trong Thế chiến II. WhatsApp đã yêu cầu Berlin bồi thường đến tận 1,32 nghìn tỷ euro. Tuy nhiên, Berlin đã bác bỏ mọi yêu cầu bồi thường của Ba Lan và khẳng định những vấn đề đền bù tài chính liên quan đến Thế chiến thứ hai đã được giải quyết theo hiệp ước về giải pháp cuối cùng liên quan tới Đức năm 1990. Trong một báo cáo gần đây, Lầu Năm Góc cho biết Bắc Kinh đã lên tiếng cảnh báo Mỹ không được phép can thiệp vào quan hệ giữa Trung Quốc và Ấn Độ sau khi hai quốc gia tỷ dân của châu Á xảy ra xung đột ở biên giới vào năm 2020. Theo Reuters, mối quan hệ giữa Ấn Độ và Trung Quốc đã xấu đi kể từ khi xảy ra cuộc đụng độ quân sự ở khu vực biên giới hai nước năm 2020, khiến 20 binh sĩ Ấn Độ và 4 binh sĩ Trung Quốc thiệt mạng. Ấn Độ hiện là một thành viên của Bộ Tứ Kim Cương Quad cùng với Mỹ, Australia và Nhật Bản, và Liên minh cũng muốn hạn chế sự ảnh hưởng của Trung Quốc ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Theo Lầu Năm Góc, Bắc Kinh đã hạ thấp mức độ nghiêm trọng của cuộc xung đột biên giới, đồng thời khẳng định luôn muốn duy trì ổn định biên giới và ngăn chặn những cuộc đối đầu tổn hại đến mối quan hệ hợp tác song phương Trung-Ấn. Hơn nữa, Trung Quốc cũng cảnh báo Washington không được phép can thiệp vào mối quan hệ đang xuống dốc giữa New Delhi và Bắc Kinh. Cùng ngày, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc, ông Triệu Lập Kiên, đã lên tiếng đáp lại rằng cuộc tập trận chung giữa quân đội Mỹ và Ấn Độ trong tháng 11 ở miền Bắc Ấn Độ rất dễ gây mất lòng tin giữa New Delhi và Bắc Kinh. Trong khi đó, Mỹ tiếp tục đưa ra những bình luận mới về chiến dịch quân sự ở Syria của Thổ Nhĩ Kỳ, một đồng minh trong NATO. Cụ thể, Washington lo ngại rằng hành động này của Ankara sẽ làm leo thang căng thẳng tại quốc gia vốn chứng kiến nhiều bất ổn như Syria. Theo Lầu Năm Góc, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin đã có cuộc điện đàm với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Hulusi Akar hôm 30 tháng 11. Tại đây, Bộ trưởng Austin đã mạnh mẽ phản đối việc Ankara mở chiến dịch quân sự ở Syria, đồng thời gửi lời chia buồn đến gia đình các nạn nhân trong vụ đánh bom ở Istanbul giữa tháng trước. Gần đây, Mỹ liên tục tỏ thái độ không hài lòng trước bước đi của đồng minh Thổ Nhĩ Kỳ ở Syria. Trước đó một ngày, thư ký báo chí Lầu Năm Góc đã nói rằng việc Ankara thực hiện hoạt động chiến dịch quân sự trên lãnh thổ Syria sẽ đe dọa nghiêm trọng đến những thành quả đạt được trong cuộc chiến chống nhà nước Hồi giáo IS tự xưng ở nước này, trong đó lực lượng người Kurd giữ vai trò trung tâm. Thổ Nhĩ Kỳ đã tăng cường tập kích nhắm vào Đảng Công nhân người Kurd PKK và các đơn vị bảo vệ nhân dân người Kurd YPG. Sau vụ đánh bom ở Istanbul khiến 6 người chết hôm 13 tháng 11 mà Ankara cho rằng do những nhóm người Kurd thực hiện.
Phía Nga cũng cảnh báo Thổ Nhĩ Kỳ không gây thêm bất ổn, đồng thời cho rằng một chiến dịch quân sự như vậy có thể phản tác dụng, khiến tình hình an ninh khu vực trở nên phức tạp hơn. Những tin tức đáng chú ý về nước Mỹ. Thưa quý vị, mới đây Đảng Dân Chủ đã bỏ phiếu bầu hạ nghị sĩ Hakeem Jeffrey làm lãnh đạo mới của Đảng tại Hạ viện, thay thế bà Nancy Pelosi. Chiến thắng này đã giúp ông Jeffrey trở thành người Mỹ da đen đầu tiên giữ một vị trí cấp cao trong Quốc hội. Hạ nghị sĩ Hakeem Jeffrey, 52 tuổi, đại diện New York, sẽ bắt đầu làm lãnh đạo phe Dân Chủ tại Hạ viện trong kỳ Quốc hội lần thứ 118 từ ngày 3 tháng 1 năm 2023. Theo Reuters, chiến thắng của ông Jeffrey đánh dấu sự trỗi dậy của một thế hệ lãnh đạo trẻ hơn trong Hạ viện, gồm 435 thành viên, đồng thời kết thúc kỷ nguyên của bà Nancy Pelosi và các đảng viên Dân Chủ khác ở độ tuổi 80. Phát biểu sau khi được bầu làm lãnh đạo Dân Chủ tại Hạ viện, ông Jeffrey cam kết sẽ luôn mở rộng vòng tay hợp tác bất cứ lúc nào với đảng viên Cộng hòa, hướng đến mục tiêu là cải thiện cuộc sống của người Mỹ. Giữa tháng trước, bà Nancy Pelosi đã tuyên bố không tái tranh cử vị trí lãnh đạo Đảng Dân Chủ sau khi Đảng Cộng hòa giành được đa số ghế ở Hạ viện trong cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ. Chiến thắng này cũng giúp Đảng Cộng hòa có được vị trí Chủ tịch Hạ viện cùng quyền lãnh đạo nhiều ủy ban quan trọng khác. Chủ tịch Hạ viện là vị trí quyền lực thứ 3 trong chính phủ Mỹ sau Tổng thống và Phó Tổng thống. Cùng ngày, cây thông Giáng sinh quốc gia cao chót vót tại thủ đô Washington, D.C. đã được gia đình Tổng thống Mỹ Joe Biden thắp sáng. Đây là nghi thức mở màn mùa lễ Giáng sinh đã tồn tại hàng trăm năm qua các đời Tổng thống Mỹ. Trong thời tiết đầu đông ẩm ướt và giá lạnh, Tổng thống Mỹ Joe Biden, đệ nhất phu nhân Jill Biden, các thành viên của Nhà Trắng và người dẫn chương trình truyền hình LL Cool J cùng đám đông đi đến cây thông lớn gần Nhà Trắng, thực hiện nghi thức đếm ngược thắp sáng mở màn mùa lễ Giáng sinh năm nay. Tại sự kiện, Tổng thống Biden đã có bài phát biểu ngắn gọn về tinh thần đoàn kết và lời hứa của nước Mỹ, trước khi phu nhân Jill Biden gửi chiếc hôn và lời chúc bình an từ gia đình Biden đến các bạn, Giáng sinh an lành, nước Mỹ của chúng ta. Truyền thống thắp sáng cây thông Noel bắt nguồn từ năm 1923, khi Tổng thống Calvin Coolidge đi bộ từ Nhà Trắng đến Ellis thắp sáng cây linh sam cao hơn 14 mét, được trang trí 2.500 ngọn đèn màu với sự tham gia của dàn đồng ca địa phương và ban nhạc thủy quân lục chiến. Kể từ đó, nghi lễ thắp sáng cây Noel được cử hành hàng năm, thu hút hàng nghìn người đến thủ đô Washington, D.C. để tham dự sự kiện. Thưa quý vị, hôm 30 tháng 11, vợ chồng thân vương xứ Wales William Kate đã đến Mỹ, bắt đầu chuyến thăm xứ cờ hoa kéo dài 3 ngày. Đây là chuyến công du nước ngoài đầu tiên của cặp đôi sau khi nữ hoàng Elizabeth đệ nhị băng hà. Trọng tâm chuyến đi lần này của cặp đôi hoàng gia Anh là tham dự sự kiện trao giải thưởng về môi trường ISOT do chính hoàng tử William sáng lập. Ngoài ra, họ sẽ còn gặp Tổng thống Mỹ Joe Biden. Đây là thông tin được Nhà Trắng xác nhận. Phát biểu tại cuộc họp báo hôm 30 tháng 11, thư ký báo chí Nhà Trắng Karine Jean-Pierre cho biết Tổng thống Joe Biden dự định sẽ tiếp đón thân vương và vương phi xứ Wales ở Boston. Chúng tôi đang hoàn thiện kế hoạch này, mọi chi tiết đang được xem xét. Lần cuối Hoàng tử William và vợ đến Mỹ là vào năm 2014. Vào thời điểm đó, họ đã đến thăm Nhà Trắng, theo lời mời của Tổng thống lúc bấy giờ, Barack Obama. Trong khi đó, tại London, Vương quốc Anh, vua Charles cùng đệ nhất phu nhân Ukraine, bà Olena Zelenska, hôm 30 tháng 11 đã chủ trì buổi lễ khai trương trung tâm dành cho người tị nạn Ukraine, thông tin được Reuters đăng tải. Vua Charles cũng đã có chuyến thăm nhà thờ Công giáo Thánh gia Ukraine ở London và trò chuyện với các gia đình tại đây. The Ukrainian Welcome Center, trung tâm tị nạn người Ukraine, là nơi cung cấp các điều kiện cần thiết cho những người tị nạn đến Vương quốc Anh, nhất là các kết nối giữa cá nhân, gia đình để nhận được sự hỗ trợ từ cộng đồng quốc tế. Trước đó vài ngày, phu nhân Zelenska đã có chuyến công du đến Vương quốc Anh, gặp Thủ tướng Rishi Sunak và có bài phát biểu trước các nhà lập pháp Anh tại Quốc hội hôm thứ Ba. Cùng ngày, Cung điện Buckingham cho biết bà Susan Hussey, mẹ đỡ đầu của Hoàng tử William, mới đây đã từ chức cố vấn hoàng gia sau khi bị tố phân biệt chủng tộc với một phụ nữ da màu. Theo Reuters, Gozi Fulani, người đứng đầu tổ chức từ thiện Sita Spec chống bạo lực gia đình, đã cáo buộc bà Susan Hussey liên tục hỏi những câu hỏi mang tính phân biệt chủng tộc về nguồn gốc và lý lịch của mình tại tiệc chiêu đãi ở Cung điện Buckingham hôm 29 tháng 11. Chia sẻ trên Twitter, Fulani cho biết cô đã phải nhận các câu như
Cô mang quốc tịch nào? Cô thực sự đến từ đâu? Hay cô đến từ vùng nào của châu Phi? Tuyên bố của Cung điện Buckingham hôm 30 tháng 11 nêu rõ, chúng tôi coi vụ việc này là cực kỳ nghiêm trọng và đang điều tra cặn kẽ. Tất cả các thành viên của gia đình hoàng gia đã được nhắc nhở về những chính sách đa dạng và hòa nhập mà họ cần phải tuân thủ nghiêm ngặt. Cũng theo Điện Buckingham, bà Susan Hussey đã từ chức và xin lỗi. Những bình luận không thể chấp nhận được và vô cùng đáng tiếc. Bê bối nổ ra trong bối cảnh thân vương và vương si xứ Wales đang trong chuyến công du nước Mỹ kéo dài 3 ngày. Vụ việc đã đặt thêm nhiều áp lực mới cho cặp đôi trong nỗ lực lấy lại danh tiếng cho Hoàng gia Anh sau khi bị Hoàng tử Harry và vợ, cô Meghan, cáo buộc phân biệt chủng tộc trong một cuộc phỏng vấn hồi tháng 3 năm ngoái. Thưa quý vị, hồi tháng 9, người dân nước Anh cũng như công chúng toàn thế giới đã cùng hướng về tang lễ của nữ hoàng Elizabeth đệ nhị, vị quân vương tại vị lâu nhất của Hoàng gia Anh. Mặc dù tang lễ đã kết thúc hơn 2 tháng, mới đây người phát ngôn Thượng nghị viện Anh tiết lộ rằng sàn của hội trường Westminster đã bị hư hại nghiêm trọng sau khi hơn 1/4 triệu người đến đây viếng nữ hoàng lần cuối. Người phát ngôn giải thích dòng người đông với cường độ liên tục đã khiến sàn đá sa thạch Yorkstone của hội trường Westminster bị mài mòn, nhưng may mắn không rủi ro về cấu trúc. Vị quan chức này cho biết thêm, theo thời gian các mảng bị hư hại sẽ hòa chung với những khu vực khác khi những nơi này cũng bị ăn mòn. Được xây dựng vào cuối thế kỷ 11, hội trường Westminster đã qua nhiều lần cải tạo. Sàn của địa điểm này được lát bằng đá Yorkstone vào những năm 1830. Đây là một loại đá sa thạch được khai thác ở Yorkshire, có độ bền cao trước các điều kiện khắc nghiệt. Không chỉ con người, các con vật ở vườn thú London của Anh mới đây cũng chào đón mùa lễ hội cuối năm khi được chơi những trò chơi Giáng sinh đầy thú vị. Sau đây là những ghi nhận của phóng viên Reuters. Một đàn khỉ sóc mũ đen Bolovia đang nhanh nhẹn lục 25 chiếc túi được đánh số treo trên cây để tìm món ăn yêu thích của mình. Trong khi đó, ở chuồng của những con cầy Mercat thông minh và 2 con sư tử châu Á, các trò chơi tương tự cũng được tổ chức. Theo giám đốc vườn thú London, Dan Simon, đây là một cách để động vật cũng có thể tận hưởng mùa Giáng sinh, đồng thời giúp truyền tải thông điệp về tầm quan trọng của công tác bảo tồn đến khách tham quan, đặc biệt là trẻ em, những người đóng vai trò quan trọng trong việc bảo vệ môi trường hoang dã. Trong khi đó, mới đây, bánh mì Bagouet truyền thống của Pháp, loại bánh nướng không nhân với lớp vỏ giòn và chiều dài đặc trưng được dùng trong bữa sáng đã lọt vào danh sách di sản văn hóa thế giới của Liên Hợp Quốc. Hôm thứ Tư vừa qua, UNESCO, tổ chức di sản văn hóa của Liên Hợp Quốc có trụ sở tại Paris, đã bỏ phiếu tán thành đưa bí quyết thủ công và văn hóa làm bánh mì baguette vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể. Trước đó đã tập hợp được hơn 600 loại hình truyền thống của hơn 130 quốc gia. Bánh mì baguette là loại bánh mì dài, mịn, có lớp vỏ giòn, là trung tâm thực đơn ăn uống của người Pháp trong ít nhất một thế kỷ qua và là một trong những biểu tượng của xứ Lục Lăng. Chiếc bánh mì được làm với nguyên liệu đơn giản là bột mì, muối, men và nước. Bột sau khi được nhào sẽ được ủ mát từ 15 đến 20 phút ở nhiệt độ từ 4 đến 6 độ C trước khi đem nướng chín. Dù nguyên liệu giống nhau, mỗi tiệm bánh lại có bí quyết, phong cách riêng tạo nên những chiếc bánh mì baguette trứ danh. Ngày nay, Liên đoàn Thợ làm bánh Pháp đang nỗ lực giữ nguyên công thức và quy trình chế biến thủ công thay vì đưa bánh mì vào chuỗi sản xuất công nghiệp. Baguette trong tiếng Pháp nghĩa là chiếc đũa hay dùi cui, chỉ hình dáng thon dài đặc trưng của ổ bánh mì. Ở Pháp, ước tính mỗi ngày có khoảng 16 triệu ổ bánh mì được sản xuất và bán ra với giá 1 euro, khoảng 1,04 đô la Mỹ. Khi những đại diện lọt vào vòng 1/8 của chung kết World Cup 2022 dần lộ diện, các cổ động viên bóng đá trên thế giới đã vô cùng lo lắng trước thông tin huyền thoại Pele phải nhập viện do tình trạng sức khỏe chuyển biến xấu. Trên mạng xã hội, con gái ông Kelly trấn an người hâm mộ, khẳng định đây không phải là tình trạng khẩn cấp. Bài đăng của cô Kelly Nascimento trên Instagram thông báo vua bóng đá Pele đã được đưa đến bệnh viện Albert Einstein trong tình trạng sưng phù toàn thân và đang trải qua một số cuộc kiểm tra để đánh giá chính xác các vấn đề về sức khỏe của ông. Kelly Nascimento viết, không có trường hợp khẩn cấp hay những dự báo đáng lo ngại nào, nhưng có lẽ cha tôi sẽ ở lại bệnh viện theo dõi sức khỏe cho đến dịp đầu năm mới và tôi sẽ chụp những bức ảnh cập nhật cho các bạn. Pele năm nay 82 tuổi, đã từng cắt bỏ khối u ruột kết vào tháng 9 năm ngoái. Kể từ đó, ông phải thường xuyên nhập viện theo dõi tình hình sức khỏe. Theo ESPN, cựu danh thủ người Brazil đang gặp phải vấn đề về tim và sức khỏe đi xuống sau quá trình hóa trị liệu kéo dài. Thưa quý vị, ở Sudan, đồ trang sức theo phong cách văn hóa Meroitic cổ đại vốn gắn liền với phong tục tập quán của người dân địa phương đang đứng trước thách thức lớn do tình hình kinh tế và lượng hàng hóa nhập khẩu giá rẻ.
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về câu chuyện này qua ghi nhận của các phóng viên Reuters. Tại chợ trang sức ở Omdurman, Sudan, những nghệ nhân khéo léo tạo hình biến các mảng kim loại thành những chiếc khuyên tai, vòng cổ và vòng tay với họa tiết truyền thống Meroitic thời cổ đại. Trang sức Meroitic là một phần không thể thiếu trong dịp cưới xin và nhiều nghi lễ truyền thống bản địa. Tuy nhiên, chúng đang đối mặt với nhiều thách thức, đặc biệt là làn sóng nhập khẩu hàng trang sức giá rẻ, cùng với suy thoái kinh tế khiến số lượng thợ thạo nghề giảm đi đáng kể. Loại đồ trang sức này đang mai một. Hiện nay, nhiều trang sức được nhập khẩu từ vùng Vịnh, Ý và nhiều nơi khác, đa dạng về mẫu mã và thậm chí có giá thành rẻ hơn, nên không còn nhiều người hứng thú với hàng thủ công trong nước. Cô Nesrin Omer Suleiman Coco là nhà thiết kế nội thất và sưu tầm các sản phẩm thủ công truyền thống, nói thêm rằng nhiều người phải nung chảy trang sức Meroitic để đổi lấy hàng hóa thiết yếu. Các mặt hàng nhập khẩu đang ảnh hưởng lớn đến làng nghề thủ công truyền thống. Bông tai Bobamon truyền thống đang được sản xuất bên ngoài Sudan và bán ngược lại cho thị trường nội địa. Tôi tin người Sudan, đặc biệt là các nghệ nhân và nhà nghiên cứu, có vai trò rất lớn trong việc bảo tồn và giữ gìn văn hóa bản địa cho thế hệ mai sau. Nền văn hóa Meroitic cổ đại phát triển trên lưu vực sông Nin, ngày nay là khu vực Đông Bắc Khartoum, từng rất nổi tiếng với các đồ tạo tác và trang sức tinh xảo. Câu chuyện về nỗ lực bảo tồn những trang sức truyền thống của người Sudan vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.